Su Yeongang là một bảo chúa. Ngươi dám nói như vậy về chúng ta sao? Các vụ giết người trong lịch sử đây đã từng có hoàng đế, nhưng chỉ có Trung Nguyên Chương. Giết rất nhiều, giết triệt để. 4 vụ án lớn của đã biết hàng chục nghìn người đã thiệt mạng. Do đó, mặc dù các thế hệ sau này ngưỡng mộ nhưng hãy để họ theo lão Chu chinh phục thế giới. Không ai trong số họ sẵn lòng, tất cả đều sợ bị tiêu diệt sau đó. Vụ án đền Hồng U. Hiện nay, đây là vụ án lớn được giải quyết hàng năm tại chùa Hồng Vũ. Hộp ấn trống năm thứ 9 của Hồng Vũ. Đây có thể được coi là một vụ án lớn từ đầu đến cuối. Vụ án này liên quan đến cái chết có từ 20.000 đến 30.000. Hiện vẫn còn 3 trường hợp. Sia So Yu không hề hay biết về vụ án ở chùa Hồng Vũ. Ngôi đền nào có liên quan đến vụ án lớn đó? Đây không chỉ là một hoặc hai câu. Giờ chúng ta hãy nói về ông Su già, vì chúng ta đã đề cập đến người này thì rồi. Vào đầu triều đại nhà Minh đã có những cuộc nổi loạn. Tình hình hỗn loạn đã dẫn đến việc ông Su già kiểm soát người dân rất nghiêm ngặt. Ngay cả quần áo mà người dân bình thường tất cả các dòng chữ khác đều ghi rõ rằng chỉ được phép mặc trang phục có màu sắc hoặc kiểu dáng khác đều không được phép. Cư dân cũng không được phép rời khỏi nơi cư trú của mình. Thêm vào đó là nông dân và thương nhân. Điều này cũng dẫn đến hoạt động thương mại của triều đại nhà Minh không thể nào so sánh được với triều đại nhà Tống trước đây. Cuộc sống của người dân bình thường cũng không được cải thiện. Thời nhà Tống sống một cuộc sống khá thoải mái. Người dân bình thường chưa từng đến trường và không biết cách dù bạn mặc quần áo gì đi nữa thì cũng chẳng khác gì nhau. Không may, đó mới là lý do một loại giáo lý tổ tiên nào đó dành cho một quốc gia nhá. Trái đất chỉ rộng lớn như vậy thôi, sao không tranh giành làm thế nào để trở nên mạnh mẽ các tư hãn chinh phục châu Âu? Đó gọi là độc đoán. Nhưng chúng ta chỉ biết đánh nhau, chứ không biết hay là chúng ta nên chiếm giữ lãnh thổ của mình. Nó không chỉ lớn đến thế. Ánh nắng mặt trời và ánh trà đều là người Trung Quốc. Nơi nào có sông chảy qua, nơi đó đều trở thành lãnh thổ của nhà Hán. Đó mà chúng ta nên có. Cậu bé mù này của là gan dạ. Tham vọng như vậy rất phổ biến trong thời nhà Hán. Hoàng đế huyền của nhà Hán hứa hẹn một cuộc đời mà cấm đỏ. Ngay cả chúng tôi cũng chưa từng có trải nghiệm như vậy. Một tầm nhìn vĩ đại như vậy lại đến từ một người thực sự trung thực và đáng tin. Thật là nhiệt huyết, điều mà người đó không hề mong muốn áp đặt. Điều ngu ngốc hơn nữa là ông Su già cũng nghiêm cấm việc mở cửa. Mặc dù điều đó có thể làm giảm số nạn quấy rối của hải tặc, nhưng điều này cũng cản trở sự phát triển của triều đại nhà Minh và ngăn chặn những điều kiện cần thiết cho kỷ nghệ thuật và văn hóa đang bắt đầu nổi lên. Họ đã khôi phục triều đại nhà Minh và vẫn đóng cửa. Mặc dù căn cứ sau này cho phép Trịnh Hòa thực hiện 7 chuyến hải hành đến đây, đó chỉ là tuyên truyền. Nó chỉ đơn thuần là uy tín của triều đại nhà Minh. Ai đó có thể trở thành vua, thật tuyệt vời biết bao. Nếu có 7 hoặc 5 đại dưa là gì? Cảm giác cực kỳ lạ, có nghĩa là gì? Ồ, bạn thậm chí còn không hiểu hoàng đế thời cổ đại. Tôi luôn tin rằng mọi vùng đất dưới trời đều thuộc về nhà vua, trên lãnh thổ của đế chế. Không ai được phép làm vua, vùng biển này cũng thuộc về lãnh thổ của nhà vua. Hoàng đế phái quan lại ra khơi, chúng ta có thể gọi ông ấy là vua Trịnh Hòa được không? Nếu anh ta dùng võ công để điều khiển biển cả 7 lần, lục trúc quốc tá cho, nếu ta tách chúng ra và kết hợp lại, điều ta có thể gọi đó là Vương Hạ Kỳ Ngô Hải Âu. Vậy ra đó là ý nghĩa của nó, nhưng mà cách nào? Tôi cảm thấy đứa trẻ mù này còn hung hăng hơn cả tôi trong việc bảo vệ người vô tội. Tấn công các quốc gia khác, nó sẽ bị cả thế giới chế giễu. Và chuyến thám hiểm đó đã được lên kế hoạch sai lầm. Đây không phải là một đội quân chính nghĩa, mà là triều đại Minh hùng mạnh, một đế chế thần thánh. Sao có người lại có thể cư xử bất lịch sự đến thế? Yumansan là một băng hải tặc. Quốc gia đó đã tàn sát người dân Trung Hoa. Khi đó có 400.000 đồng bào. Liên minh 8 quốc gia lập tức nổi tiếng ngay sau khi ép buộc triều đại nhà Thanh các hiệp ước nhượng lãnh thổ và bồi thường. Họ là đội quân của công lý, sợ bị người khác bàn tán, sợ người khác nói như vậy là bất lịch sự. Vậy thì cứ xóa sổ các quốc gia khác đi, rồi ai còn dám nói gì nữa? Sia, cậu say rồi, còn tớ thì không. Nếu tôi là Chu Nguyên Chương, ta sẽ chinh phục Gaoli và tiêu diệt quân Nhật. Quốc gia này bao quanh tất cả các tiểu quốc đều được sát nhập vào lãnh thổ nhà Minh trong quá trình xâm lược. Người dân đã quy phục triều đại nhà Minh, mặt trời vĩnh cửu thực sự. Họ đã bị gán mác là tàn bạo rồi, và thêm một cái mác nữa, việc chúng ta bị cáo buộc là phung phí nguồn lực. Chúng ta phải nhớ rằng sức mạnh quân sự trong thời đại này có quan trọng gì và di sản để lại cho các thế hệ lai. Khi đó người ta mới có thể đoán mưa của tiểu Du. Họ gần như đã ăn xong rồi, nếu không thì nến sẽ tắt ngay. Lúc đó trời sẽ tối đen như mực. Việc thu dọn đồ đạc bằng anh nến cũng khá bất tiện. Chú heo, chú vẫn bảo cháu xây à? Để cháu xem là điều thực sự khiến ánh nến lung linh. Đó là đèn đường năng lượng mặt trời, không cần dầu mỏ hay điện, chỉ cần ánh sáng ban ngày. Nó có thể phát sáng vào ban đêm. Khi tiếp xúc với ánh nắng mặt trời, nó sẽ chỉ được dập tắt vào sáng sớm. Đôi khi tôi cảm nhận được bạn và Trương Kiếm và người bạn đồng hành của ông ta giống như những người thời cổ đại, hoàn toàn nói một cách logic. Các bạn người giàu, tôi còn chưa thấy gì nữa chứ. Tại sao lại như vậy? Thật kỳ lạ là họ thậm chí không biết những điều cơ bản về nhận thức. Không cần dầu mỏ hay điện năng, liệu triều đại nhà Minh có thể đã sử dụng ánh sáng mặt trời? Nếu toàn bộ cung điện được trang bị những cột đèn đường này thì sao? Vậy, cột đèn đường này có nên được trả về vị trí ban đầu không? Tôi nhớ mình đã mua một chiếc đèn pin cho gia đình. Chỉ có 2 đèn năng lượng. Loại đồ này có giá hơn 100.000 nhân dân tệ. Một cột đèn đường lớn có giá khoảng 1.000 đến 2.000 nhân dân tệ. Chuyến đi ngắn đó, bạn có thể giúp tôi mua một cái không? Bạn có muốn mua những chiếc đèn đường năng lượng mặt trời này không? Đúng vậy. Chúng tôi đã mua một trang trại rồi. Hệ thống đèn đường trông rất tiện lợi mặc dù tòa nhà vẫn đang trong quá trình xây dựng. Tôi muốn mua một lô hàng để lắp đặt tại trang trại. Hãy mang theo điện thoại của bạn. Hãy chọn bất kỳ loại đèn đường nào bạn muốn mua. Tôi sẽ trả tiền. Tôi đang xem các bức ảnh khác nhau trên điện thoại của mình. Cội nguồn của Trung Nguyên không biết phải chọn thế nào. Nhưng Su Yeongang hiểu một nguyên tắc, món hàng càng đắt tiền thì càng chắc chắn càng tốt. Mặc dù đoạn trên sử dụng số lượng lớn, nhưng con số này thuộc về triều đại nhà Tống. Thông tin này đã được truyền lại qua nhiều thế hệ. Vì vậy Su Yeongang mới có thể. Trung Nguyên đã chọn 880 đèn đường năng lượng mặt trời 8 nhân dân. Khi tra chuyển hướng đến màn hình chọn số lượng, Su Yeongang suy nghĩ tôi đã điền vào con số 200 cột đèn đường. Nó phải có khả năng chiếu sáng toàn bộ cung điện. Nếu nó hiệu quả, mua với số lượng lớn sao để làm thành phẩm. Toàn bộ kinh đô nhà Minh được trang bị. Ta đã chọn ra những người hầu của ta. Tôi cầm lấy điện thoại mà không cần kiểm tra số tiền chính xác. Tôi nhập mật khẩu thanh toán trong lúc mơ màng. Bạn tôi ơi, nếu chúng ta thực sự là Trương Nguyên Chương thì sao? Nếu bạn là hoàng đế nhà Minh cách đây hàng trăm năm, bạn sẽ làm gì? Bạn tôi ơi, nếu chúng ta thực sự là Trương Nguyên Chương thì sao? Nếu bạn là hoàng đế nhà Minh cách đây hàng trăm năm, bạn sẽ làm gì?
Nếu bạn thực sự là Su Yeon Gang, sau đó tôi sẽ dùng khoai lang. Đây là 3 điều dành cho bạn. Tất cả ngũ cốc, năng suất cao và tỷ lệ vô số người cũng cân nhắc hai loại hình hiện đại này. Hạt giống rau hãy mang tất cả chúng đến triều đại nhà Minh để trồng. Với việc bổ sung các phương pháp trồng trọt khoa học, người dân thời nhà nói rằng chỉ có bấy nhiêu người đang chết đói, ăn hết một bát rồi vứt bỏ bát kia, mọi thứ đều ổn. Nhân tiện nói về khoa học, tôi khuyên bạn nên phát triển nó một cách mạnh mẽ. Khoa học là cách duy nhất để kiểm chứng một điều gì đó, tiêu chí duy nhất để đánh giá sức mạnh quốc gia đã được xây dựng một hoặc hai thế hệ. Vào thời điểm đó, nhà Minh đối với các quốc gia khác, điều đó thực sự có nghĩa là mức độ nghiêm trọng của nó đã được chúng ta cũng cần phát triển thương mại. Dù một quốc gia có phát triển thương mại đến đâu, quốc gia đó vẫn chưa không thể trở nên giàu có. Vào thời điểm đó, nhà Minh sẽ có cả tiền bạc và nhân lực, vũ khí là thiết yếu. Sau đó, châu Âu sẽ lấy đi thùng dầu cuối cùng của thế giới mỗi tuần. Yêu hâu. Hãy để cả thế giới nói tiếng Trung Quốc. Hạ Tiểu Du. Đưa điện thoại cho tôi cần mua thêm một vài thứ nữa. Ha ha. Đây rồi, mua bằng cách nào? Lẽ ra tôi phải biết là mình cần nghỉ ngơi một chút đã. Hơi say một chút thôi, đừng lo. Sáng hôm sau, bạn chỉ cần giao điện thoại cho chúng tôi. Khi con tôm tỉnh dậy, Viên Trương đã trở về nên anh ta đến quán ăn sáng như thường lệ, mua 2 chiếc bánh bao hấp. Số dư không đủ, tôi không chỉ. Chú heo, bạn đã sử dụng hết số vàng chưa? Chắc vẫn còn vàng trong thẻ của bạn. Con số chính xác phải là 130.000. Zip hoàn toàn sững sờ khi mở điện thoại ra. Sự thay đổi này trước đây còn 130.000, nhưng giờ thì hiển thị không là chỉ vậy. Ngoài ra còn có 2 tin nhắn về khoản vay 50.000 và khoản trả trước 80.000. Chú Su đã đến, bạn đã mua gì và tại sao? Nó tốn rất nhiều tiền cùng một lúc. 200 đèn đường năng lượng mặt trời, 1 tấn hạt giống ngô, 1 tấn khoai tây, 1 tấn khoai lang, 1.000 bao gạo gồm 2 loại, 1.000 bao lúa mì, 1.500 gói khăn giấy, 10 bộ tấm sạc năng lượng mặt trời, dây biến tần. Sự phát triển của các kỹ thuật trồng trọt và lai tạo giống trong năm kỹ năng, một phép tính nhanh về 100.000 câu hỏi tại sao và những câu hỏi tất cả những mảnh vụn cộng lại tổng cộng có 52 cuốn sách. Trang mua sắm, tôi lật dở nó trong 3 phút và với trời ơi, suốt cả đêm, nó đã biến tôi từ 1 triệu phú thành một người mắc nợ hơn 100.000. Bố ơi, bố gọi con là Bioer. Chúng tôi dự định thành lập một bộ phận mới. Chúng ta hãy gọi nó là viện nghiên cứu. Viện nghiên cứu của bố. Bạn đang nói đến những học viện như Hội trường Khảo thí Hoàng gia phải không? Dĩ nhiên, đó không phải là một viện nghiên cứu có các bộ phận trực thuộc như nông nghiệp, bộ lao công mỹ nghệ và bộ thương mại và các bộ phận này và bộ tài chính của Hoàng triều đã thông báo. Bộ chiến tranh không có bản chất tương đồng với bộ nông nghiệp. Chuyên nghiên cứu về các loại cây trồng khác nhau. Chuyên nghiên cứu về các loại dụng cụ nông nghiệp khác nhau. Bộ phận chuỗi hoang dã chuyên về công nghệ chuỗi hoang dã. Đội quân tự do bao gồm những nô lệ được trang bị kiếm và hồng tiếp bao đầy nhiệt huyết. Về phía bộ thương mại, Bill, cậu có nghĩ rằng chính sách ưu tiên nông nghiệp hơn thương mại của chúng ta là thực sự đúng đắn không? Cha từ thời cổ đại đến nay, nông nghiệp là nền tảng của mọi triều đại và lương thực là nguồn sống chính. Đó chính là nền tảng của một triều đại. Về bản chất, thương nhân là những người cơ hội, chứ không phải là những người sản xuất. Đó không phải là lao động, kiếm tiền bằng cách thực hiện một vài chuyến đi dài, số tiền lớn. Triều đại nhà Minh không thể tồn tại nếu thiếu thương nhân và dân của họ, cũng không thể tách rời khỏi giới thương nhân. Người dân ở nhiều vùng khác nhau thời nhà Minh. Chỉ khi đó, chúng ta mới có thể mua được nhiều hàng hóa hơn với chất lượng tốt hơn, chúng ta mới có thể sống một cuộc sống tốt đẹp hơn. Tôi nghĩ không có gì sai trái với nông nghiệp và thương mại. Những người nông dân đã không sai. Một doanh nghiệp đã đi quá giới hạn. Chúng tôi dự định đưa vụ việc ra tòa và thảo luận với các quan chức. Chúng ta hãy cùng thảo luận làm thế nào để nới lỏng dần các hạn chế đối với hoạt động kinh doanh. Về việc cắm trại, tôi đã suy nghĩ về điều đó. Những quy định chúng ta đặt ra trước đây quá khắt khe. Việc ra ngoài rất bất tiện đối với người dân bình thường. Quy trình ghi hình quá phức tạp đối với người bình thường. Chính sách này cần phải được thay đổi. Tôi cảm thấy bố này dạo này có vẻ hơi kỳ lạ. Bạn trông như một người hoàn toàn khác. Vài ngày trước, tôi đột nhiên phải thay đổi trang web. Các chính sách thuế hiện đang được nới lỏng đối với doanh nghiệp. Tại sao phải mất công chỉnh sửa video và tạo ra một bộ phận mới? Haha, sao lại hỏi nhiều thế? Vài ngày nữa thôi, bạn tôm nhỏ thân mến, bạn sẽ biết thôi. Chú heo, chú yêu quý của cháu. Cuối cùng thì bạn cũng đến rồi. Tôi đã đợi bạn rất lo lắng. Hãy nhìn xung quanh xem. Có rất nhiều thứ chất đống ở bên cạnh. Bạn đã mua tất cả những thứ này. Cả hai đều đúng. Tại sao bạn lại mua cả 2 con lợn này cùng một lúc? Tôi đã mua 2.000 chiếc túi. Ở nhà có một số khu đất hoang. Tôi muốn phát cắm đất và trồng trọt. Nhưng giờ tôi có một điểm cần lưu ý. Tôi đã mất hết tiền và hiện đang nợ hơn 100.000 nhân dân tệ. Tôi thậm chí không có tiền để mua bánh bao hấp. Ha. Người bạn nhỏ, đừng lo, nhìn xem tôi mang gì cho bạn này. Đĩa này chứa 12 đồng vàng, mỗi miếng vàng có tổng cộng 10 lượng vàng, 120 lượng. Chú Su, chú định bán bớt tài sản gia đình à? Đây là lần đầu tiên tôi sống quá 20 năm, nhìn thấy quá nhiều vàng. Tôi có thể bán chúng với giá bao nhiêu? Bán những con tôm cưng của gia đình tôi. Bạn đánh giá thấp người này rồi đấy. Nó chỉ là một giọt nước trong đại dương. Thật khó tin là bạn lại thiếu tiền. Lần trước tôi thậm chí phải vay tiền để mua một thứ nhỏ như thế. Vì thế, chúng tôi muốn gửi cho bạn một lượng vàng lớn hơn cùng một lúc. Như vậy, khi tôi mua bất cứ thứ gì không cần phải vay tiền nữa. Số tiền đó chỉ là một khoản nhỏ. Tôi đã mua sắm số hàng hóa trị giá hơn 200.000 nhân dân. Tất cả chỉ là một mớ hỗn độn những thứ ngẫu nhiên mà gia đình. Không phải là tôi sẽ tiêu tiền một cách bừa bãi như vậy. Số tiền này thuộc về chú heo. Chú ấy càng mua nhiều càng tốt. Tôi càng kiếm được nhiều tiền hoa hồng. Haha, ngày mai tôi cần phải làm một số phép tính nghiêm túc. Đi ra ngoài tiêu tiền và vay tiền. Tôi kiếm được tổng cộng nó có giá bao nhiêu tiền? Cảm ơn chú heo rất nhiều. Đến giờ ăn trưa rồi, cháu sẽ mời mọi người. Ăn bữa tối nhé. Không cần. Lần trước, tiểu bạn, hôm nay bạn không đái chúng tôi món thịt nướng sao? Chúng tôi cũng muốn mời người bạn tôm nhỏ của chúng ta thử một số món ăn nhà làm của chúng tôi. Lỗ Nguyên Chương đã đặc biệt chuẩn bị một bữa ăn thịnh soạn. Thực chất, mục đích là để mua vui cho một doanh nhân hiện đại. Đây là kiểu bày trí món ăn được sử dụng trong các bữa tiệc giống như các buổi tiệc chiêu đãi cấp nhà nước. Không ăn vì vẻ ngoài quá đẹp mắt của nó. Cụm từ tiệc hoàng gia nghe khá hay.
Vì chúng tôi khiến nhà bếp hoàng gia bận rộn suốt cả buổi chiều quá là đây đều là các món tôm nấu theo kiểu. Nếu bạn không phiền, mời bạn đến thử món ăn của chị gái chúng tôi nhé. Rượu vang tự làm. Tôi không ngờ chị Trương lại thực sự như vậy. Anh ấy có thể tự nấu rượu vang và thậm chí còn tự tay nấu rượu. Loại rượu này có vị, nó có vị ngọt, giống hệt như hồi tôi còn nhỏ. Những loại rượu vang ngọt tôi từng uống đều không thực sự ngọt. Đồ ăn của chị Trương ngon tuyệt vời. Ha ha, mình sẽ thử món này lại lần nữa. Món này không ngon như tôi mong đợi. Có lẽ là do không thêm bột ngọt Mishigaki vào. Chẳng mấy chốc, đũ tôm đã xây phước. Suyeon đang nhanh chóng tận dụng niềm vui. Yo sai người đi chuyển toàn bộ hàng hóa trở lại. Hãy đến xem em bé của chúng tôi. Cha ơi, đây là cái gì vậy? Có phải toàn là ngũ cốc không à? Đây không phải là ngũ cốc, và những loại ngũ cốc này được trồng. Nếu chúng ta trồng trọt trong thời nhà Minh vĩ đại, sẽ không ai phải đói. Bố ơi, đừng có lừa con nữa. Người dân ở nhiều nơi chỉ ăn 2 bữa một ngày, làm sao người ta không bị đói nếu mỗi ngày chỉ ăn một bữa? Thiếu lương thực là nguyên nhân gốc rễ của các vấn đề trong sản xuất. Năng suất lúa trên mỗi mẫu Anh trước mắt bạn 7 đến 15 hoặc 60, năng suất bán trên mỗi mẫu là 6. Bạn nói khi nào thì có lúa và lúa mì này? Liệu người dân có còn đói kém sau khi mùa màng được gieo trồng trong suốt thời nhà Minh? Không thể nào. Hiện nay, một mu đơn vị diện tích đất lúa mì chỉ đủ trồng ở bên trái cao nhất không quá 3 phân đạm trên mẫu. Bố ơi, bố bị lẫn rồi à? Hoặc tôi có thể gọi y sĩ hoàng gia đến khám cho anh. Nisi, cậu đang nói gì vậy? Bố ơi, con nói thật đấy, bạn như thế này giống như sự chính trực được vị thái y đã lo lắng cho bạn. Tốt hơn hết là mày nên đứng yên, nếu không tao sẽ đánh chết mày, đồ con bất hiếu. Bố ơi, con đã sai. Được rồi, chúng tôi sẽ không đánh bạn nữa. Đừng bỏ chạy, trước tiên hãy đặt miếng lót giày bạn đang cầm xuống. Sau đó, câu này chưa hoàn chỉnh và thiếu ngữ cảnh. Đột nhiên có vẻ như đây là một đến và anh ta ngã gục xuống đất. Bố ơi, có chuyện gì vậy? Chúng con chỉ là tối qua con không ngủ được thôi bố ạ. Công việc của bạn trong 10 năm qua luôn luôn giống nhau. Tại sao tối qua nó không thay đổi chút nào? Đi bố mẹ ơi, dạo này chuyện gì đã xảy ra vậy? Tự nhiên mọi thứ trở nên kỳ lạ quá. Nếu không nói ra thì chẳng có gì cả. Tôi sẽ không chủ trì buổi chào cờ sáng mai. Đứa con bất hiếu, giờ lại dám đe dọa ta. Được rồi, chiều mai để tôi dẫn bạn đi gặp một người. Bác Su, khi đó bác sẽ hiểu mọi chuyện. Vàng cốm được giao, tôi chỉ bán 2 tấm thẻ và giờ tôi đã có 600.000. Không ở bên trong có quá nhiều tạp chí. 2 thỏi vàng mới bán hết được. Vẫn còn 700.000 người trong gia đình. Nếu 10 cục vàng bán hết, người ta ước tính rằng nó có thể hoa hồng của tôi đã hơn 4 triệu. Tôi đã kiếm được 100.000 nhân dân tệ. Kiếm tiền dễ quá, hi hi. Những gì chúng ta đã nói, bố còn nhớ không? Bạn đã nói điều đó rất nhiều lần rồi. Bất kể tôi nhìn thấy hay nghe thấy điều gì, không ai trong số họ có thể. Một điều kỳ lạ, hãy nhớ điều đó. Ngay cả khi bạn nghe về sự sụp đổ của triều đại nhà Minh, nghe thấy cha và mẹ của bạn, ngay cả khi họ đã chết, điều đó cũng không có gì đáng. Đó là lý do tại sao bạn hỏi nhiều câu hỏi như vậy. Hãy nhớ những gì tôi đã nói. Vậy nếu sau này có người hỏi tên bạn thì sao? Chỉ cần nói tên bạn là Guli. Bố ơi, con hiểu rồi. Khi họ tiến đến quảng trường, một cửa hàng kỳ lạ đột nhiên xuất hiện ở góc phố. Nó hiện ra trước mắt tôi. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Có phải tôi đang nhìn nhầm không? Chú Su, chú đến đúng lúc quá. Đèn đường năng lượng mặt trời vừa mới đến. Đây là anh ấy. Anh ấy tên là Trương Tử. Anh ấy gọi tôi là Guli, còn tôi được gọi là Tôm. Tôi nghĩ bạn lớn tuổi hơn tôi gọi bạn là Su. Này anh em, hôm nay nóng quá, các cậu nên uống chút gì đó đi. Cái hộp thiếc này, có thể là nó bị đóng băng rồi chăng? Đây là măng tre mà mấy anh em Tôm cho chúng tôi để giải nhiệt vào mùa. Anh ta liên tục xoay vật đó sang tay trái và tay phải. Câu cua trên trán của thật đã giúp tôi hạ nhiệt rất nhiều. Anh Su, ý anh là thỉnh thoảng anh ấy cũng làm những việc như vậy phải không? Những hành động bất ngờ của chú Tôm nhỏ. Đừng để ý đến việc Suyeon đang mở hộp. Anh ta rót một ngụm câu lơ vào miệng rồi mô cắt hương đồ khéo léo mở lon. Anh ta lặng lẽ nhấp một ngụm và mở nắp. Đây là một loại đồ uống trắng miệng giải khát. À ha, sao lon câu lơ này lại phun nước thế? Anh heo ơi, anh cần lắc lon câu cân này. Bạn đợi một lúc trước khi mở ra. Nhân tiện, CSOU, lần trước bạn đã kể cho chúng tôi nghe về Hongwoo có 4 vụ án lớn. Tôi muốn hỏi anh chị đang nói đến 4 vụ án lớn nào? Thật tiếc là bạn đã ngủ quên. 4 vụ án lớn của thời đại đây là các trường hợp vận chuyển bằng đường hàng không. Vụ án Hồ Văn Dung, vụ án Quách Xuân. CSOU có thể nói rõ hơn về trường hợp Lan Yu không? Được rồi, hãy nói với chú Su. 4 vụ án lớn này trong thời Hồng Vũ là cách mà Chu Nguyên Chương củng cố sự bất ngờ lớn bắt nguồn từ quyền lực. Những trường hợp này, thiên niên kỷ ô gia, hàng chục nghìn quan chức đã các tướng lĩnh và gia tộc đã gây ra sự hoảng loạn lan rộng khắp triều đình. Mặc dù là lợn già, ông ta giành được quyền lực bằng cách giết người, nhưng điều đó cũng mang lại sự trở nên áp sức cao khắc nghiệt có tác động sâu rộng đến Tôm. 4 vụ án lớn này đã được giải thích chi tiết cho Su. Tôm nhắc lại lời mình nói, rồi gọi đồ ăn mang về cho ăn uống và trò chuyện. Cuối cùng, hắn đã dọa Bill và trước xe anh ta lần nữa. Con nghĩ gì về bố? Những gì người này đã nói thật khó để hạnh phúc. Ngoài sự trống rỗng và tăm tối của năm thứ 9 triều đại Hồng Vũ, 3 điều còn lại là những việc chưa xảy ra. Làm sao người này có thể biết trước được tương lai? Nếu chúng tôi nói với bạn rằng người này là những người đến từ hàng trăm năm trong tương lai, người này biết tất cả mọi chuyện đã xảy ra trong triều đại nhà Minh vĩ đại. Vậy còn những điều được ghi chép trong sách lịch sử thì sao? Dạo này anh chỉ biết uống rượu suốt đêm thôi. Tôi thích đi một mình hơn. Họ cũng đưa Bill đi cùng. Giàu đến nỗi người ta có tóc dài nhưng đầu óc lại ngắn ngủi. Tôi không đi ngủ, đi cho mấy đứa trẻ đó say xỉn đi. Anh ta sẽ di chuyển những thứ này trở lại như thế nào? Ngay lập tức đã phát hiện ra rằng họ thuộc một triều đại khác với chúng ta chưa? Đó là cái gì vậy? Bạn sẽ thấy lũ côn trùng khi đi cùng tôi. Tất cả những thứ này đều được mua từ cửa hàng. Bạn mua nó từ nhà phải không? Đúng vậy. Cô gái à, cứ chờ xem. Suyeon đang lấy điện thoại di động ra tìm thấy video rồi nó bắt đầu phát. Thưa bệ hạ, con dao nhỏ này trên và những người khác không biết cách sử dụng nó. Đó là tua vít dùng để siết chặt ốc vít trong quá trình lắp đặt. Đầu tiên, căn chỉnh các lỗ trên trụ sắt, vặn chặt các ốc vít lại. Cây gậy của bệ hạ. Tại sao nó lại bị gãy ở giữa?
tấm ván vốn đã được gấp lại, chứ không bị gãy. Nghe những câu hỏi liên tục của lính canh, Chu Nguyên Chương bận rộn. Tôi đã xem đi xem lại video đó nhiều lần. Dưới sự chỉ huy của lão Chu, công trình vẫn chưa hoàn thành ngay cả khi trời tối. Vì vậy WXCM đã thắt chặt nhiều đèn ngoài chiếc lồng mang lại ánh sáng và họ làm việc thêm nửa. Sau đó họ mới lắp đặt các đèn mặt trời. Tất cả đèn và dây điện đã được lắp đặt xong và sau đó vì họ chỉ đi tìm anh ấy chưa từng nhìn thấy đèn đường nào được thắp sáng vào ban đêm. Vậy là ông ta vẫn chưa biết lão Chu đang âm mưu điều gì. Cuối cùng khi tất cả các cô gái đã được cài đặt xong, tiếp theo là nhân chứng. Khoảnh khắc kỳ diệu đã đến, hãy nhấn công tắc này. Ở Chu Nguyên Chương, dưới những ánh nhìn mong chờ, Hoàng hậu mà ấn xuống một cách cẩn thận. Nút bấm gắn trên cột đột nhiên, ánh sáng rực rỡ chiếu sáng cung điện hoàng gia nhà mình. Hay tắt sang những chiếc đèn lồng treo bên cạnh, nó lập tức mất màu. Cái gì khiến đến nổi sáng bóng thế này? Nó giống như ban ngày, nó giống như một bóng ma. À, đây là đèn điện, đây là đèn năng lượng mặt trời, thật tuyệt vời. Những người thuộc thế hệ sau này thực sự tất cả đèn đường đều được lắp đặt. Từ đó trở đi, cung điện hoàng gia nhà mình được thắp sáng rực rỡ. Mẹ và những người khác đã lấy những thanh sắt này. Họ đang làm gì đứng ở góc đó vậy? Họ đang lắp đặt đèn đường. À, chẳng phải đã có đèn đường rồi sao? Sao vẫn tại sao lại lắp một cái cột cao như vậy? Có phải để che cái đèn lồng không? Đang bám trụ. Đây là đèn điện, không phải đèn dầu hay đèn nến. Đây là loại đèn điện gì? Đó là loại điện được sử dụng trong điện thoại di động. Sao bạn lại hỏi nhiều câu hỏi thế? Bạn sẽ hiểu khi xem nó tối nay. À mà này, mẹ ơi, anh em chúng ta đã mua điện thoại chưa? Đã vài ngày trôi qua, các con trai đều đang háo hức chờ đợi. Chúng tôi đã chuẩn bị sẵn những thứ này cho bạn rồi. Mốc pin được hiển thị ở góc trên bên phải của điện thoại này. Điều gì sẽ xảy ra khi không hoạt động hết pin? Cần phải mang nó đến để sạc pin. Bạn thấy nút màu đen này không? Đó là chức năng chụp ảnh. Bạn có thể dùng nó để chụp những bức ảnh như thế này. Tôi chưa từng gặp ai giống hệt mình. Đúng là một bức chân dung sống động như thật. Cho dù đó là triều đại nhà Minh, những nghệ sĩ tài năng nhất đã được mời. Ngay cả việc vẽ ra điều này cũng là bức chân dung sống động như thật này đơn giản chỉ là thật tuyệt vời. Đây có phải là một loại bảo vật ma thật nào đó được các vị thần sử dụng không? Sau đó, Hoàng hậu má dạy một vài người cách xem giờ, con về đánh máy và những thứ. Ngay cả Thái hậu má cũng sẽ không. Dù tôi có muốn dạy đi chăng nữa, 4 cột đèn đường đã được lắp đặt tại nhà của người phụ nữ. Chẳng lẽ các bạn không muốn biết bóng đèn điện là gì sao? Hãy đến xem. Đây là cô gái đèn lồng điện. Tuyệt vời, nhưng bạn nói điện thoại của bạn cần được sạc pin mà. Bóng đèn này cũng cần được sạc. Điện thực chất là gì? Điều đó có phải là tia sét từ trên trời rơi xuống không? Tôi cũng không biết. Bạn có thể hỏi lão Chu. Ôi, tôi không dám đâu. Câu này ám chỉ đến một chiếc điện thoại. Tôi chưa từng thấy nó bao giờ. Tôi chưa từng nghe đến điều đó. Nó cứ như thể không phải là sản phẩm của thời đại này vậy. Tôi cũng nghĩ vậy. À đúng rồi, anh trai của bạn cũng có điện thoại di động phải không? Cha anh ấy yêu quý anh ấy đến vậy, chắc chắn ông ấy phải biết điều gì đó. Mấy cậu nên đi hỏi anh ấy ngay đi. Anh bà, sao mọi người lại ở đây? Chúng ta đang nhớ anh cả của mình, phải không? Đúng vậy, chúng tôi, đúng vậy em trai, đã không gặp anh cả mấy ngày rồi mà không có lý do. Hãy nói cho tôi biết, anh chị chỉ muốn gì ở tôi? Đúng như dự đoán, không gì có thể giấu anh trai cả. Chiếc điện thoại này và những cột đèn đường bên ngoài ở anh đâu? Anh ơi, anh có thể kể cho chúng tôi đến từ đâu được không? Khi nghe điều này, Chu Bưu có vẻ hơi bất an. Ông ta đã hứa với Su Yuan Gang sẽ giữ bí mật chuyện này. Tại sao bạn lại như vậy? Đột nhiên người anh trai này hỏi. Sao bạn không nói cho chúng tôi biết suy nghĩ của bạn? Chúng tôi đảm bảo tôi sẽ không nói với ai khác đâu. Này anh bạn, cứ nói thẳng ra đi. Anh trai ơi, anh là tuyệt nhất. Cái gì và cái gì tôi cũng không biết. Bạn phải hỏi bố mẹ về chuyện này. Thấy Subio không muốn nói chuyện, tên Big Boss lại bắt đầu kế hoạch tự gây thương tích. Chúng ta đều là em trai của các bạn. Hầu hết chúng ta đều vậy. Nếu không phải vì anh trai của bạn đã nuôi nấng tôi, chúng ta là anh em. Ai biết được, có lúc no, giờ họ thậm chí không có nổi một bộ quần áo sách để mặc. Người anh cả trở thành thái tử. Điều này có liên quan đến danh tính của chúng ta. Những người khác biệt giữa bùn và phù sa đó là do sự đột ngột của người em trai. Chúng tôi chỉ lướt qua các trang một cách vừa ra ngoài, họ lập tức đi thẳng đến chùa Demi. Thật khó để gặp nhau, nhưng các anh em tôi sẽ không đánh nhau. Làm phiền anh trai, tôi sẽ trở về nơi ở của mình ngay bây giờ để giải quyết công việc chính thức. Phải xem qua mấy tài liệu rồi. Anh bạn, cẩn thận nhé. Suzy lén lút nháy mắt với lũ rắn. Ồ, hãy giữ gìn sức khỏe nhé, anh bạn. Nhiều người khác cũng đồng tình với quan điểm này. Anh ta đi theo anh trai của Su. Nhìn những người em trai của tôi, mắt của Subio cũng đỏ hoe khi nhìn với vẻ chán nản. Anh trai thứ tư của tôi nói đúng. Hồi chúng tôi còn nhỏ, những người em trai này, chúng tôi có mối quan hệ rất tốt. Những cảnh tượng ấm lòng đó, nó thường hiện lên trong tâm trí tôi. Tôi sẽ kể cho bạn nghe tất cả khi bạn quay lại. Hi hi. Tôi sẽ nói về điều gì tiếp theo. Tất cả đều là sự thật, dù bạn tin hay không. Đó là việc riêng của bạn. Vậy Chu Bưu sẽ, ông ta kể lại tất cả những gì đã xảy ra tại cửa hàng của Gen. Anh ơi, anh đang nói về những người đến từ hàng trăm năm trong. Đúng là họ đã mở một cửa hàng trong cung điện. Hôm qua, bố tôi và tôi thậm chí còn uống rượu và ăn. Các bạn không nghĩ tôi bị điên chứ? Những gì tôi vừa nói với bạn là sự thật, dù bạn tin hay không, quyết định là ở bạn. Anh ơi, sao anh không dẫn chúng em đi xem những người đến từ tương lai? Anh trai, bạn có thể dẫn chúng tôi đi gặp người đến từ tương lai không? Đúng vậy, anh bạn, một người du hành thời gian không? Được rồi, nhưng các bạn còn nhớ một điều chứ? Ông ta sẽ không thể để lộ thi thể của mình. Bạn cũng không được nói cho anh ta biết tên của mình. Cho dù bạn nhìn thấy hay nghe thấy điều gì phép tỏ ra dù chỉ một chút ngạc nhiên. Tôi thực sự hối hận vì đã nói điều này với bạn bây giờ. Nếu bố phát hiện ra, tôi chắc chắn sẽ đánh cho bạn. Anh trai tôi đã qua đời. Bạn đã nói điều đó nhiều lần rồi. Chúng tôi biết mà. Chúng tôi hứa sẽ không gây rắc rối gì cho anh trai mình. Quảng trường rõ ràng là trống không. Tại sao một con thỏ đột nhiên xuất hiện? Và một nhóm người kỳ lạ. Liệu đây có phải là nhà du hành thời gian mà anh trai tôi đã nằm ở những người này? Nó xuất hiện từ hư không. Chàng trai đẹp trai xuất hiện. Sao tôi lại phải nói dối anh chứ? Đây thật sự là Su Yuan Gang. 2 ngày trước có người đã để nhị 500. Tôi thậm chí còn không bán nó. Vậy mà chúng tôi vẫn sẽ bán cho bạn với giá 250. Bố dùng loại bát nào để ăn?
Chiếc bát này làm bằng chất liệu thô sơ quá, làm sao bố tôi có thể dùng được chứ? Tôi đã quét mã vạch tiền cho sếp rồi, làm thế nào để quét tiền bằng điện thoại? Chàng trai trẻ thậm chí còn không lấy ra tiền xu bằng đồng hay tiền giấy. Chào, anh chàng heo con đây, vừa mới đến. Anh có bận trước không? Mấy người này, họ là anh em trai tôi, điều đó không có gì lạ. Mọi người trông giống nhau quá, trời nóng quá, ai đó uống chút gì đi. Nước ngọt này khác với nước trước, nó giúp bạn giải khát. Cái tiếp theo có màu đen. Màu hôm nay, chai này trong suốt nên nó khác biệt. Tất cả chúng đều di chuyển theo các em trai của mình. Su đâu không hề người chưa từng nhìn giấy thiệu dáng nhà quê lấy nhìn trộm cử động của con tôm. Tôi bắt cho anh ấy và vẫn mở nắp chai. Tôi ngồi đầu ra sau và nhấp một ngụm để cảm nhận vị ngọt đã giảm đi đáng kể. Và tôi thấy vào đó ngon nữa, nó có vị trái cây. Thấy vậy, Su Gang và những người khác lập tức làm theo. Hóa ra là trong thế giới này, ngoài ra còn có loại nước ngọt rất ngon. Mà tất cả những thứ này đều do chú heo mua sáng nay đấy. Vừa gửi thịt nướng của Pitbull ra tờ sang đây. Nhớ mang nó trả lại. Đây là gì vậy? Đây là tất cả những cuốn sách mà chú heo đã mua. Cửa hàng đó còn bán đồ uống không? Hôm nay trời nóng thật đấy. Dự báo thời tiết, nhiệt độ cao nhất là 38 độ C. Anh Su ơi, các anh mặc nhiều lớp áo quá, cẩn thận kẻo bị say nắng. Cảm ơn lời khuyên của anh Tôm. Tại sao anh em nhà Tôm lại nghĩ đến Hoa một lần nữa? Đây là nơi các cửa hàng và doanh nghiệp được đặt tại khu di tích Tử Cấm Thành. Đây là một điểm thu hút khách du lịch. Thường thì có khá nhiều người đến chơi, trong đó có cả anh họ tôi. Tôi làm bảo vệ ở đây, nên tôi mở cửa hàng này chỉ để cho vui thôi. Di tích Cung Điện Minh, cái gì có thể được gọi là đổ nát? Về cơ bản là đã biến điện hoàng gia nổi tiếng đã không còn nữa. Điều đó có nghĩa là ngay cả tên cửa hàng cũng biến mất. Tôi thấy người ta ra vào liên tục. Việc kinh doanh đáng lẽ phải phát đạt. Không sao, tôi có thể kiếm được vài trăm nhân dân tệ một ngày khi công việc kinh doanh. Nếu việc kinh doanh ế đơn giản chỉ là chơi game ở một địa điểm khác. Chủ cửa hàng khoảng 20 tuổi. Chúng ta cũng cần chơi những trò chơi trẻ em. Chủ cửa hàng có vấn đề về tâm thần không? À, tôi không biết chủ cửa hàng. Bạn đang chơi game gì vậy? Unlucky. Suzy và những người khác nghe thấy tiếng động và tò mò. Màn hình điện thoại của con tôm nhấp nháy. Sau đó là màn hình điện thoại. Một người tí hon, chỉ to bằng ngón tay cái. Khả năng bắn súng giả của người này là ai? Và tại sao khả năng bắn súng của anh ta lại thật đẹp vậy? Đây là Hansin. Tại sao Hansin lại là tiên băng? Nó sẽ xuất hiện trên điện thoại hình con tôm. Trước khi tôi kịp nói thêm điều gì, cái liếc nhìn Hansin, tên lưu manh đó lại thay đổi. Anh em tôm này là ai vậy? Có phải là Gia Cát Lượng không? Nhìn những người tôm, trò chơi có hệ thống điều khiển mật mà. Anh heo và những người khác đều không mê trò chơi này quá rồi đấy. Anh bạn, cậu làm điện thoại tớ rất mình à? Không sao đâu, anh bạn tôm nhỏ, anh cũng nên tải một cái xuống cho tôi nữa nhé. Bơ ra một lát sau, video của điện thoại của nhiều người tràn. Tôi đã tải trò chơi về rồi, đặc biệt là tôi nóng lòng muốn mở trò chơi ngay khi nhận được điện thoại. Nhưng khi đến bước nhập thông tin tài khoản, họ chặn anh ta vì anh ta không biết tài khoản đó là gì. Tôi không biết phải xử lý chuyện này như thế nào. Tôi phải chuyển sự chú ý trở lại với Tôm. Tại sao tôi lại đăng ký tài khoản? Không thể nào, bạn thậm chí còn không biết cách sử dụng tài khoản. Hãy đăng ký ngay đi, thật đấy, trừ khi bạn giàu có. Tôi tưởng các bạn, từ sâu thẳm lòng núi non, bạn đã công khai giới tính, nhưng trong bạn không giống người như vậy. Những người nghèo chưa từng nhìn thấy thế giới cũng đều còn trẻ. Làm sao một người trẻ tuổi lại có bạn thậm chí không thể sử dụng điện thoại di động. Những người lớn trong gia đình của người anh trai mù rất nghiêm khắc. Những loại dùng ở nhà đều thuộc loại đặt trên bàn. Trẻ em không được phép chơi điện thoại di động trong nhà chúng tôi. Kia chẳng phải là điện thoại bàn trên bàn sao? Tôi không bao giờ nghĩ rằng đó lại là năm đã trôi qua rồi mà mọi người vẫn còn dùng điện thoại giúp đỡ người khác thì hãy sử dụng thẻ căn cước hãy giúp họ xác minh tài khoản. Trò chơi đã khiến tất cả các bạn sợ hãi bỏ chạy. Đến giờ sắp kết thúc rồi, chúng ta mời bạn ăn ở nhà hàng thu ngoài trời nhé. Hello Si, tôi nghĩ có lẽ chúng ta nên từ chối lời đề nghị tử tế của anh. Lần sau, chúng ta hãy làm anh em nhé. Được rồi, uống thêm chút nữa thôi. Cầm lấy mấy cuốn sách này, tôi sắp đóng cửa và về nhà rồi. Bên ngoài có điều hòa, trời quá nóng nên những người hầu quay lại và thu dọn ra và những người khác đã biến mất. Hảo chạy, nhanh quá. Tại sao lúc này anh lại bất đồng ý kiến với người anh trai? Anh Nam, mời chúng tôi ăn tối nhé. Chỉ khi đó chúng ta mới nhận thấy cửa hàng có tới 15 tài khoản. Chúng ta không thể nhìn thấy nó. Trong trường hợp chúng ta rời khỏi cửa hàng, sẽ có 15 không dấu vết cho đến lúc đó. Chúng ta giải thích điều này như thế nào? Quan trọng nhất, kỷ nguyên của những anh em Tôm, đó là một thế giới hoàn chỉnh. Họ cũng có các quan chức chính phủ. Sau khi biết được điều này, tôi e rằng nó sẽ gây tổn hại đến danh tiếng của chúng ta. Mọi người đang làm gì vậy? Sao lại lén lút như thế? Mọi người đang làm gì vậy? Sao lại lén lút như thế? Bố ơi, bố đang cầm gì trong tay vậy? Gói hàng đó không được đặt tên là Sizippo. Nhanh, chắc hẳn Bill đã dẫn họ đến nhà hàng Tôm. Người bán hàng nhỏ đã kể cho họ nghe. Họ có nói điều gì sẽ xảy ra tiếp theo không? Ví dụ, con dâu sẽ qua đời trong năm nay. Người con trai thứ tư đã nổi dậy chống lại con trai của Bill và lên làm hoàng đế. Thứ tư, nếu một người biết rằng mình sẽ trở thành hoàng đế, điều suy nghĩ của anh ấy có thay đổi bây giờ không? Nó nuôi dưỡng những suy nghĩ không phù hợp. Ông ta cảm thấy ngai vàng thuộc về mình một cách chính đáng. Nổi loạn. Chu Nguyên Chương nhìn Chu để đầy ẩn ý. Cảnh tượng này khiến Woody cảm thấy như thể mình vừa rơi vào một hang băng. Bản thân tôi run rẩy. Anh trai chỉ giết khi anh ta muốn giết. Đó là lý do tại sao anh ấy lại có phạm phải sai lầm khủng khiếp gì vậy bố? Bill, con đã đi gặp tên sát nhân đó. Cái cha đó, tôi của thật đã đi gặp anh Tôm. Bạn đã nói chuyện gì với cậu bé Tôm vậy? Không có gì nhiều, chỉ là nhổ bỏ một vài ngôi nhà. Sau đó, hãy để anh em Tôm. Có vẻ như họ đã tải một trò chơi cho chúng ta. Con Tôm nhỏ không hề nói với họ những điều đó. Bố, là tôi đây. Mang chúng theo làm khó những người đã đi xem anh em nhà Tôm. Em trai, nếu muốn đánh hay la hét tôi thì cứ việc. Hammemalum, tại sao chúng ta phải chiến đấu với bạn? Từ nay, triều đại nhà Minh này thuộc về các ngươi. Các ngươi muốn dẫn theo ai bất kỳ ai, nhưng họ phải trung thành. Người đáng tin cậy. À mà này, bên trong những gói hàng này có gì vậy? Người em trai mù hỏi. Bố ơi, bố mua những cuốn sách gì vậy? Su Yuan Gang đã lấy cuốn sách. Anh ta vội vàng kéo con lợn đi. Sau đó, cha con họ tự nhốt mình trong phòng làm việc của hoàng đế. Không ai được phép đến gần Su Yuan, người đã không ngủ suốt đêm.
Cả Trương và Chiêu Biêu đều có đôi mắt gấu trúc. Nếu không phải vì yếu tố bên ngoài đã nhiều lần thúc giục anh ta rằng đã đến lúc phải ra tòa, còn lưỡng lự không muốn đặt cuốn sách trên tay xuống. Chúng ta đã quyết định rồi, 2 chính sách sẽ được công bố hôm nay. Thưa bệ hạ, trời sắp sáng rồi, đến giờ ra tòa. Đi thôi, trước tiên hãy đưa vụ việc ra tòa. Phiên tòa hôm nay sẽ do thái tử chủ trì. Có 2 điều cần thông báo. Tôi dự định thành lập một bộ phận mới và tên của bộ phận đó sẽ là nghiên cứu Đê Minh có một bộ phận nông nghiệp trực thuộc. Bộ phận lệnh kim tổng quát. Thưa bệ hạ, tôi xin được hỏi về bộ thương mại và 5 bộ, tổng cộng là 5 bộ. Bộ nông nghiệp này khá khác biệt so với bộ hiện tại. Yang Ê Kinh hỏi về sự tráng lệ của bộ nông nghiệp chịu trách nhiệm quản lý viện nghiên cứu các vấn đề nông nghiệp, chẳng hạn như nghiên cứu cách cải thiện, nghiên cứu năng suất động mạch lúa, cách cải thiện độ phì nhiêu của đất, mức độ của một vấn đề nào đó. Và thực tế là các nhân viên bộ nông nghiệp cũng không cần phải tham gia vào các hoạt động chính trị tại tòa. Các bộ phận khác cũng đang làm việc đến kiệt sức. Các vị có hiểu nghe lời giải thích của ông Su, tôi đã nghe nhẹ nhõm. Chừng nào tôi vẫn còn nắm quyền lực trong tay, đó sẽ là điều đầu tiên khắc trên bia mộ của Đức Vua là trí tuệ của quần chúng trong kinh doanh. Bộ thương mại có chức năng gì? Mặc dù tôi ghét những người này, bằng cách đi đường tắt, anh ấy có thể kiếm được rất nhiều tiền, nhưng tôi biết rằng đó là vì sự tồn tại của chúng. Chỉ khi đó, người dân bình thường thời nhà Minh mới có thể mua được những thứ tốt hơn. Cứ tiếp tục đánh, việc đàn áp không mang lại lợi ích gì cho triều đại nhà Minh hay người dân. Kế hoạch tự do hóa chính sách kinh doanh, hãy để họ mạnh dạn dấn thân vào kinh doanh và theo đuổi tình yêu của mình. Nó có thể có ý nghĩa. Thưa bệ hạ, chúng tôi không có ý định làm như vậy. Rất tốt. Tiếp theo, tôi sẽ nói về điều thứ 2. Tôi dự định xét xử vệ binh hoàng gia và những người có địa vị cao. Tên là Ginue. Chu Nguyên Chương đã tham khảo sử ký nhà tự thấy mình giữa dòng lũ. Đội cận vệ đồng phục theo được thành lập vào năm thứ 15 niên. Do đó, người ta quyết định chuẩn bị trước. Nhiệm vụ của đội cận vệ đồng phục theo đương nhiên bao gồm cả thẩm phán chủ tọa và những người khác. Tôi cũng dự định trao cho họ quyền tiến hành chính xác và bắt giữ. Nghe vậy, các cận thần bỗng cảm thấy bất an. Tay và chân anh ta run rẩy không kiểm soát. Ngay lập tức và một cách tế nhị thể hiện sự phản đối. Tất cả những điều này đều nằm trong dự đoán của Su. Sau đó, ông đưa ra một loạt luận điểm từ bộ sử ký nhà Tôi biết rằng tất cả các vị bộ trưởng đều trung thành với hoàng đế và yêu vậy nên không cần phải lo lắng về đội vệ binh. Đây chỉ là sự sắp xếp tạm thời. Họ chỉ được yêu cầu tìm kiếm thứ bị giấu kín ở nhiều nơi khác nhau trong thời nhà Minh. Tàn dư của triều đại đã cải trang thành những tên trộm. Tuy vậy, ông vẫn ấp ủ khát vọng sâu sắc lật đổ triều đại nhà Minh. Mặc dù tất cả đều là cá và tôm thối nhưng điều đó cũng đặt gánh nặng lên triều đình. Nó đã mang đến tai họa cho người dân địa phương. Chúng ta cần sản xuất nó cho họ. Hãy giải cứu họ trước khi hỗn loạn xảy ra. Tôi biết rằng tất cả các vị bộ trưởng bọn họ đều sẵn lòng gánh vác những kẻ khiếp sợ đại nhà Minh. Hẳn là những kẻ mà tôi đã chọn khi thành lập. Có lẽ điều đó chẳng có ý nghĩa gì cả. Tuyên bố này đã được đưa ra, mặc dù trong lòng có hàng ngàn điều không thể tin nổi, nhưng không ai dám đứng lên bày tỏ sự phản đối. Xét cho cùng, đó là một lời trở thành tàn tích của triều đại Nguyên. Được rồi, tôi đã nói hết những gì cần nói. Phần còn lại, vụ việc ở Chiếu Huy do thái tử xử lý. Mặc dù người ta đã đề xuất một cách mạnh mẽ phát triển kinh doanh, nhưng diễn biến cụ thể của nó sẽ như thế nào vẫn chưa rõ ràng. Tôi cần hỏi tiểu tử ngay bây giờ. Tôm nhỏ ơi, chúng ta lại đến đây rồi. Chú heo ơi, chú đến đúng lúc lắm. Này chỗ kia là nói về khoai tây và ngô, khoai lang và những thứ giao hàng vào chiều mai. Bạn cần phải lên kế hoạch trước. Hãy đưa người của bạn đến và chờ đón. Việc dỡ hàng không được bao gồm. Việc dỡ hàng sẽ tốn thêm phí. Ha ha. Không vấn đề gì. Ngày mai tôi sẽ đến đúng giờ. Hãy để họ dỡ hàng. Tiền bạc không thành vấn đề. Được rồi, vậy tôi sẽ để bên kia làm. Cởi nó ra đi. Đúng rồi, Siesoyu. Có một việc tôi cần phải làm. Tôi không thể hiểu nổi. Tôi đến đây hôm nay để thảo luận với anh Chia Trị về một số việc. Chú Su, chú nghĩ sao hỏi? Nếu triều đại nhà Minh muốn phát triển thương mại, chúng ta nên phát triển công việc kinh doanh của chú Su như thế nào? Câu hỏi của bạn thực sự làm tôi bối rối. Triều đại nhà Minh đã diệt sau ngần ấy thời gian, cuối cùng bạn cũng muốn thảo luận thương mại phát triển như thế nào trong triều đại nhà Minh? Chúng tôi chỉ tò mò về Siesoyu thôi. Bạn có thể thoải mái nói chuyện, vì chú Su quan tâm đến chủ đề này. Tôi sẽ nói bất cứ điều gì nảy ra trong đầu. Triều đại nhà Minh muốn phát triển thương mại, bước đầu tiên là nới lỏng chính sách cấp giấy phép đi lại. Ông heo già lo sợ rằng những người khác sẽ noi gương ông và nổi loạn. Do đó, các hạn chế đối với việc đi lại của người dân rất nghiêm ngặt. Điều này đã tác động rất lớn đến sự phát triển của thương mại. Nhiều thương nhân muốn bán hàng hóa của mình nhưng không tìm được nguồn hàng. Đúng vậy, chúng tôi đã ban hành sắc lệnh về vấn đề này ngày hôm nay rồi. Siesoyu, hãy tiếp tục. Vấn đề thứ 2 là nhà Minh cần phải mở rộng các tuyến đường thương mại hàng hải. Việc mở rộng ra biển là đúng đắn vì có các khu vực xung quanh bờ biển phía Đông Nam, cướp biển Nhật Bản. Ông Suza đã thẳng tay áp dụng mọi biện pháp chống lại Kugeniu, ra lệnh tiến công trên biển. Mặc dù là điều này, nó thực sự hiệu quả, giảm số lượng hải tặc bản tóm tắt. Tuy nhiên, điều này cũng hạn chế sự phát triển thương mại của triều đại nhà Minh. Lời của Siesoyu rất hợp lý. Thứ 3, triều đình nên khuyến khích nhân dân. Các lĩnh vực sản xuất và thương mại đã đưa ra một số các chính sách có lợi cho doanh nghiệp. Vẫn còn nhiều điểm cần cải thiện. Các luật và quy định liên quan đến thương nhân, hàng hóa. Hạt tiểu hữu. Nếu bạn có thể mang theo một cái hàng hóa hiện đại có nguồn gốc từ thời cổ đại để thúc đẩy sự phát triển thương mại, có thể sản xuất hàng loạt. Cái nào có thể làm cho cổ xưa, cuộc sống của mọi người đang trở nên tốt đẹp hơn.